Hôm nay thì chúng ta đang đọc sách của tiên tri Isaiah. Thế thì tôi không có giải thích theo cái kiểu bình thường, mà tôi sẽ lấy một số đoạn ở trong Isaiah mà đặc biệt được ứng dụng vào mùa chay, như là tuần trước tôi đã làm về đề tài người tôi tớ đau khổ. Lý do là để giúp cho chúng ta thấy được mối liên kết giữa những bản văn thánh kinh đôi khi mình thấy là khô khan và khó hiểu, nhưng đã được giáo hội chọn đọc vào trong các mùa phụng vụ thì ý nghĩa và nội dung nó ra sao. Cho nên hôm nay tôi tiếp tục làm cái việc đó. Và tuần tới đó, bởi vì tuần thứ 5 mùa chay thì nghỉ rồi, cho nên tuần tới là tôi sẽ chọn những bài đọc mà được giáo hội chọn, đặc biệt là các bài Cựu Ước á, bởi vì chúng ta đang học Cựu Ước mà. Giáo hội chọn để đọc trong đêm vọng phục sinh. Đấy, với mục đích là để học viên Thánh Kinh 100 tuần, khi mà mình tham dự đêm vọng phục sinh đó, năm nào mình cũng tham dự rồi, mình nghe đọc nó thoáng qua vậy thôi. Mình không có dịp để mà thấy được cái mối liên kết giữa các bài đọc mà giáo hội chọn, mà đang cái đó là mình học rồi. Từ sáng thế cho đến xuất hành, cho đến các tiên tri là mình học rồi. Thế hôm nay thì chúng ta tập trung vào một vài đoạn trong Isaiah. Bản văn đầu tiên tôi mời các anh chị cùng đọc với tôi để suy nghĩ, để tìm hiểu. Tôi đặt tên đó là cuộc xuất hành mới. Mời cả lớp lấy bản văn của Isaiah chương 43, câu 14. Có thể ngắn hơn thì chúng ta bắt đầu đọc từ câu 16 cho đến câu 21. Mời các anh chị. Những điểm thiêng dấu lạ trong cuộc xuất hành mới. Đây là lời Đức Chúa, Đấng đã vạch một con đường giữa đại dương, một lối đi giữa sóng nước oai hùng. Đấng đã cho xuất trận, nào chiến xa chiến mã, nào tướng mạnh binh hùng. Tất cả đã nằm xuống và không còn trỗi dậy, đã bị dập đi, tắt ngấm như tim đèn. Rồi, chúng ta ngưng ở đó. Thế bây giờ hai cái câu này nhắc các anh chị cái gì? Đấy, giả như mà một người chưa có học Thánh Kinh đó thì sẽ bảo không biết là nhắc cái gì. Nhưng mà các anh chị học rồi. Tôi đã nghe câu trả lời nó không có rõ ràng lắm. Thế nhưng mà biết là các anh chị có nắm vấn đề. Tức là nhắc cho ta nhớ về cuộc xuất hành thời của ai? Thời của Mô-sê. Muốn cho ăn chắc nha, chịu khó. Học Thánh Kinh thì phải vậy thôi. Lật lại coi sách xuất hành chương 14. Chương 14 mà ở câu 15 thì có tựa đề là phép lạ tại biển đỏ. Thế bây giờ các anh chị bỏ một số câu đi, coi xuống câu 21 coi. Ông Mô-sê giơ tay trên mặt biển, Đức Chúa cho một cơn gió đông thổi mạnh suốt đêm, dồn biển lại, khiến biển hóa thành đất khô cạn. Nước rẽ ra, và con cái Israel đi vào giữa lòng biển khô cạn. Nước sừng sững như tường thành hai bên tả hữu. Quân Ai Cập đuổi theo, toàn thể chiến mã, chiến xa và kỵ binh của Pharaoh tiến vào giữa lòng biển, đằng sau dân Israel. Vào lúc gần sáng, từ cột lửa và mây,
Đức Chúa nhìn xuống hàng ngũ Ai Cập, người gây rối loạn trong hàng ngũ chúng, người làm cho chiến xa kẹt bánh, khiến chúng phải vất vả mới di chuyển nổi. Quân Ai Cập bảo nhau, ta phải trốn bọn Israel, vì Đức Chúa chiến đấu chống lại người Ai Cập để giúp họ. Đức Chúa phán với ông Mô-sê, hãy giơ tay trên mặt biển, nước sẽ ập xuống trên quân Ai Cập cùng với chiến xa và kỵ binh của chúng. Ông Mô-sê giơ tay trên mặt biển, và biển ập lại như cũ vào lúc tảng sáng. Quân Ai Cập đang chạy trốn thì gặp nước biển. Đức Chúa xô ngã quân Ai Cập giữa lòng biển. Thấy rõ không? Cho nên bây giờ trở lại sách của Isaiah. Mình đọc hai cái câu của Isaiah là lập tức nhớ lại cái phép lạ tại biển đỏ, lập tức nhớ lại cái cuộc xuất hành. Và đã rất nhiều lần tôi dặn các anh chị nhớ là đối với dân Israel thì cuộc xuất hành là trung tâm của lịch sử và là trung tâm của niềm tin tôn giáo. Biến cố đó rất quan trọng đối với họ. Thế ở đây tiên tri Isaiah đang nói với ai? Đang nói với dân Israel, không phải ở bên đất Ai Cập thời của Mô-sê, mà đang nói với dân Israel sống trong cảnh lưu đày bên Babylon. Và Isaiah mở đầu bằng câu, đây là lời của Đức Chúa. Mà Đức Chúa là ai? Đức Chúa là đấng đã vạch một con đường giữa đại dương, một lối đi giữa sóng nước oai hùng. Nhắc lại cái biến cố xuất hành, nhắc lại phép lạ trên biển đỏ. Rồi, thế bây giờ ta nắm vấn đề như vậy, các anh chị đọc tiếp ở câu 18 coi. Các ngươi đừng nhớ lại những chuyện ngày xưa, chớ quan tâm về những việc thuở trước. Này, ta sắp làm một việc mới, việc đó manh nha rồi, các ngươi không nhận thấy hay sao? Phải, ta sẽ mở một con đường giữa sa mạc, khơi những dòng sông tại vùng đất khô cằn. Loài dã thú, chó rừng và đà điểu đều sẽ tôn vinh ta, vì ta cho nước chảy ngay giữa sa mạc, khơi những dòng sông tại vùng đất khô cằn, cho dân ta tuyển chọn được giải khát. Ta đã gầy dựng cho ta dân này, chúng sẽ lên tiếng ngợi khen ta. Sau khi nhắc lại biến cố xuất hành, phép lạ trên biển đỏ, quyền năng của Thiên Chúa giải thoát dân như thế nào, bây giờ Isaiah lại nói với dân đang sống trong cảnh lưu đày là các ngươi đừng có nhớ lại những chuyện ngày xưa. Thế không nhớ lại chuyện ngày xưa thì làm gì? Này, ta sắp làm một việc mới. Này, ta sắp làm một việc mới. Như vậy đó, thì cái cuộc xuất hành một đằng là một biến cố trong quá khứ thời Mô-sê, thời Israel bị nô lệ bên đất Ai Cập. Nhưng mà một đằng khác đó thì Isaiah nhấn mạnh rằng xuất hành là biến cố cho hôm nay, ngày hôm nay, chứ không phải chỉ cho ngày xưa. Nếu mà mình đọc Thánh Kinh thì chỉ cho ngày xưa thôi thì hóa ra là mình chỉ nhớ chuyện cổ tích, và nó không có ý nghĩa gì cho cuộc sống ngày hôm nay. Nhưng mà Isaiah nói rằng không, ngay ngày hôm nay đây này, Thiên Chúa sắp làm một việc mới, mà việc đó manh nha rồi, anh em không nhận thấy hay sao? Biến cố xuất hành vẫn được
tái diễn cho ngày hôm nay. Cái tính hôm nay của ơn cứu độ. Có lần tôi đã nói với các anh chị rồi, trong 4 thánh sử thì có một thánh sử nhấn mạnh đặc biệt đến ngày hôm nay, đó là thánh không phải Gioan, Marco, không phải Marco. Có 4 ông thì hết 2 ông rồi. Luca. Khi Chúa Giêsu giáng sinh trên cánh đồng Bethlehem thì thiên sứ báo tin cho các mục đồng rằng hôm nay đấng cứu độ được sinh ra cho anh em. Hôm nay, khi Chúa Giêsu vào trong hội đường Nazareth, người ta đưa cho Ngài cái cuộn thánh kinh. Ngài mở ra thì gặp đúng cái đoạn Isaiah: thần khí Chúa ngự trên tôi. Và sau khi đọc xong cái đoạn thánh kinh đó thì Ngài công bố làm sao? Hôm nay ứng nghiệm lời thánh kinh tai anh chị em vừa nghe. Hôm nay chưa hết đâu. Chúa Giêsu đi giảng đạo thì có lần vào nhà của một ông trưởng thu thuế, của cải thì nhiều nhưng mà người thì khí thấp, tên là Gia-kêu. Và khi Chúa vào nhà ông ta thì Chúa tuyên bố làm sao? Hôm nay ơn cứu độ đến với nhà này. Hôm nay. Rồi cuối cùng, khi Chúa Giêsu chịu đóng đinh ở trên thập giá, có một cái anh mà suốt đời ăn trộm và cuối cùng ăn trộm cả nước thiên đàng nữa. Tức là Chúa tuyên bố với anh ta là hôm nay anh ở trên thiên đàng với tôi. Hôm nay. Thánh Luca hay dùng từ hôm nay lắm. Cho nên ơn cứu độ của Thiên Chúa mà ở đây ta nói đến một cuộc xuất hành đó, nó không chỉ là biến cố cho quá khứ, mà là biến cố cho hôm nay. Ơn cứu độ Chúa ban tặng cho mỗi chúng ta ngày hôm nay. Ở đây tôi có một ghi chú cho các anh chị về mặt thần học. Không có giờ để mà đào sâu, nhưng mà người ta nói nhiều cho nên cũng nhắc qua một chút. Đó là các nhà thần học giải phóng là những người nỗ lực làm cái điều này, tức là áp dụng cái câu chuyện xuất hành trong hoàn cảnh hiện tại ở châu Mỹ Latin. Có lần đọc báo nào không biết là có bạn đọc thắc mắc là thần học giải phóng là cái gì. Rồi cũng có một người giải thích, nhưng mà tôi nghĩ là nó còn mơ hồ lắm. Cái phong trào thần học giải phóng này nó ở bên châu Mỹ Latin. Các anh chị nghe người ta nói Bắc Mỹ và Nam Mỹ, phải không? Bắc Mỹ người ta hiểu là nước nào? Mỹ, Canada. Còn phía Nam Mỹ rất nhiều. Đấy, Brazil cũng có, Mexico cũng có. Thế thì chẳng hạn như khi ta đến nước Mỹ mà ta ở vùng California, có nhiều người Việt Nam sống ở đó. Thế thì đang ở trên đất Mỹ mà thấy nó giàu có, nó thịnh vượng như thế này, mình chỉ có đi sang biên giới Mexico thôi, mình sẽ thấy cái cảnh khó nghèo. Hai thế giới nó như biệt lập nhau. Cho nên dân Mexico đó là trốn đi qua biên giới thì sang Mỹ làm việc bất hợp pháp nhiều lắm. Việt Nam mình gọi có chợ người, đọc báo người ta bảo ngoài Hà Nội có chợ người, bên kia cũng vậy thôi. Trời mùa đông rét mướt như vậy mà dân Nam Mỹ, xin lỗi, Việt Nam mình ở bên Mỹ cứ quen gọi người ta là dân xỉ. Dân xỉ, biết sao gọi dân xỉ không? Nói tiếng Spanish, xỉ Spanish, gọi là dân xỉ. Mùa đông buổi sáng lạnh như vậy mà tội nghiệp họ cũng đứng đây ở những góc đường để ai đó đến gọi họ đi làm. Cũng một thứ chợ người.
Thế thì trong cái bối cảnh của một châu Mỹ Latin nghèo khổ như vậy, những người làm thần học giải phóng đó là những người đọc cái câu chuyện xuất hành từ trong bối cảnh sống cụ thể nghèo đói lệ thuộc của mình. Và họ khám phá ra rằng Đấng Thiên Chúa đã tỏ mình cho Mô-xê. Ta đã thấy nỗi khổ của dân ta, ta đã nghe tiếng kêu than của chúng, trái tim ta bồi hồi thổn thức, và nay ta xuống để giải thoát chúng. Thế thì Đấng Thiên Chúa tỏ mình cho Mô-xê như vậy, cũng là Đấng Thiên Chúa ngày hôm nay nói với dân châu Mỹ Latin, mà đa phần là Công giáo như vậy. Cho nên cái cuộc xuất hành không chỉ là trong thời Mô-xê, mà là cho ngày hôm nay. Cái ý hướng căn bản của các nhà thần học giải phóng rất tốt, nhưng mà khi họ áp dụng vào trong thực tế đó, thì họ nhấn mạnh quá nhiều đến khía cạnh xã hội và chính trị, mà giáo hội Roma sợ rằng họ quên mất cái chiều kích tâm linh. Và đồng thời họ mượn một cái phương pháp phân tích về mặt xã hội học để mô tả cái tình trạng đói nghèo ở châu Mỹ Latin. Nhưng mà ở nền của cái phương pháp phân tích xã hội đó lại là một triết học vô thần. Đấy, vấn đề sâu nó nằm ở chỗ đó. Cho nên là tòa thánh e ngại. Chứ còn cái ý hướng thì rất là tốt. Cái ý hướng là đọc lại Thánh Kinh để khám phá rằng Thiên Chúa đấng giải thoát không chỉ là đấng giải thoát của ngày hôm qua, mà là đấng giải thoát của ngày hôm nay. Thế trong cái hướng như vậy, thì khi đọc Isaiah, tôi có một vài ghi chú chia sẻ với các anh chị. Thứ nhất đó là cái ghi chú mà nó có liên quan đến phụng vụ. Tức là tôi xin các anh chị đối chiếu với Gioan chương 8 từ câu 1 đến câu 11. Một câu chuyện rất quen thuộc và rất nổi tiếng, mà trong Chủ nhật thứ 5 mùa chay, năm A đấy, tức là năm căn bản, thì bài đọc nhất đó là đoạn Isaiah mà chúng ta vừa đọc. Và bài tin mừng thì lại là Gioan chương 8. Đó là câu chuyện về cái gì, có ai nhớ đâu? Đàn ông hay đàn bà? Về đàn bà. Mai mốt học sang đến Tân Ước thì tôi hy vọng các anh chị sẽ dần dần dễ nhớ cái cấu trúc của 4 sách tin mừng, nhất là của Thánh Gioan. Nói đến chương 8 là lập tức chúng ta liên tưởng đến câu chuyện của người phụ nữ ngoại tình. Ai cũng biết câu chuyện này rồi, nhưng mà để phân tích cho nó rõ thì ta cùng nhau đọc lại chút nhé. Còn Đức Giêsu thì đến núi Ô Liu, vừa tảng sáng, người trở lại đền thờ, toàn dân đến với người. Người ngồi xuống giảng dạy họ. Lúc đó các kinh sư và người Pha-ri-sêu dẫn đến trước mặt Đức Giêsu một phụ nữ bị bắt gặp đang ngoại tình. Họ để chị ta đứng ở giữa, rồi nói với người: Thưa Thầy, người đàn bà này bị bắt quả tang đang ngoại tình. Trong sách luật, ông Mô-xê truyền cho chúng tôi phải ném đá hạng đàn bà đó. Còn thầy nghĩ sao? Họ nói thế nhằm thử người, để có bằng cớ tố cáo người. Nhưng Đức Giêsu cúi xuống lấy ngón tay viết trên đất. Vì họ cứ hỏi mãi, nên người ngẩng lên và bảo họ: Ai trong các ông sạch tội thì cứ việc lấy đá mà ném trước đi. Rồi người lại cúi xuống viết trên đất. Nghe vậy, họ bỏ đi hết, kẻ trước người sau, bắt đầu từ những người lớn tuổi.
Chỉ còn lại một mình Đức Giêsu, và người phụ nữ thì đứng ở giữa. Người ngẩng lên và nói: Này chị, họ đâu cả rồi? Không ai lên án chị sao? Người đàn bà đáp: Thưa ông, không có ai cả. Đức Giêsu nói: Tôi cũng vậy, tôi không lên án chị đâu. Thôi, chị cứ về đi, và từ nay đừng phạm tội nữa. Chị cứ về đi, và từ nay đừng phạm tội nữa. Hai chuyện khác nhau nhé. Một bên là Chúa Giêsu nói: Tôi không lên án chị đâu, thế chị cứ về đi. Và một bên là Chúa Giêsu nói: Đừng phạm tội nữa. Chứ Chúa Giêsu không nói là tôi không lên án chị đâu, không sao đâu, về cứ làm tiếp. Phải phân biệt hai chuyện khác nhau. Tôi nghe kể mà chả biết nó thực hư ra làm sao. Bảo có một cha trẻ rồi gặp Chủ nhật đúng bài phúc âm này, rồi Ngài giảng, rồi Ngài hứng quá, rồi Ngài kể lại cái câu chuyện này. Chúa Giêsu bảo là ai phạm tội thì ném đá người phụ nữ này trước đi. Thế là mọi người rút lui hết, thằng già rút trước. Thế là lễ xong là các cụ mới xúm chung quanh, các cụ tra vấn. Không biết là chuyện thật hay hư mà hứng quá mới dùng cái từ ngữ như vậy. Nhưng mà đúng thánh kinh thì thật, người lớn tuổi rút trước. Lý do là bởi vì càng sống lâu càng lắm tội. Càng sống lâu càng lắm tội. Cái kinh nghiệm bản thân của tôi khi soạn bài giảng đối với bài tin mừng này, đó là trong rất nhiều năm, mỗi lần đọc bài tin mừng này và soạn bài giảng, tôi đều nhấn mạnh vào cái điểm này. Đó là Chúa Giêsu mời gọi chúng ta một cái nhìn vào phía bên trong. Ai trong các ông sạch tội thì ném đá trước đi. Chúa mời gọi người ta nhìn lại tâm hồn mình xem có sạch tội không. Một cái nhìn về phía bên trong. Thực sự là bao nhiêu năm tôi vẫn khai triển cái suy nghĩ này. Nhưng mà đến một năm, có lẽ cách cũng lâu rồi, hình như là năm đi giảng tĩnh tâm mùa chay ở nhà thờ Dòng Chúa Cứu Thế, tôi đọc kỹ lại cái đoạn tin mừng này. Và không chỉ có đoạn tin mừng này, nhưng mà tôi đối chiếu với bài sách Isaiah mà giáo hội chọn làm bài đọc thứ nhất á, trong Chủ nhật thứ 5 mùa chay mà năm A đó, tức là bài Isaiah mà chúng ta vừa mới đọc. Tôi mới đặt câu hỏi rằng, thế thì thực sự đây có phải là giáo huấn, là sứ điệp quan trọng nhất mà giáo hội muốn làm nổi bật hay không? Và tôi nghĩ là chưa. Khi liên kết hai bài đọc này với nhau, tôi khám phá ra cái ý tưởng này. Đó là không chỉ là cái nhìn vào phía bên trong, nhưng Thiên Chúa là đấng luôn luôn mở cho chúng ta một cánh cửa đi về phía tương lai. Thú thật là tôi rất thích cái tư tưởng này. Chúa luôn luôn mở cho chúng ta một cánh cửa đi về phía tương lai. Khi Chúa nói với người nữ ngoại tình, ta không lên án chị đâu, chị về đi, nhưng nhớ đừng phạm tội nữa, là Chúa tỏ một thái độ khác hẳn những người đòi ném đá chị ta. Những người đòi ném đá chị ta là những người khóa chặt cuộc đời chị ta trong cái lỗi lầm mà người ta bảo là ngoại tình đó. Còn khi mà Chúa Giêsu nói tôi không lên án chị đâu, chị về đi, là Chúa mở cho chị một cánh cửa đi về tương lai. Và tôi tin là người đàn bà này khi đã nghe được lời Chúa nói như vậy,
chắc là cái cuộc sống tương lai của chị đẹp lắm. Chị sẽ không phạm lại cái lỗi lầm đó nữa. Tôi tin vậy. Và cái tư tưởng về Thiên Chúa là Đấng luôn luôn mở cho chúng ta một cánh cửa đi về phía tương lai, làm cho tôi suy nghĩ về hai khía cạnh. Khía cạnh thứ nhất đó, là trong đời sống riêng của mỗi chúng ta. Có bao giờ mà các anh chị có cái kinh nghiệm này không? Một đằng ấy thì Chúa tha thứ cho mình, mà một đằng thì chính mình không tha thứ cho mình. Thế mới lạ chứ. Chứ đâu có phải Chúa không tha đâu. Chúa tha, Chúa mở cho mình một cánh cửa đi về phía tương lai, mà chính mình thì mình không chịu tha cho mình. Mình cứ sống trong những dằn vặt, trong những mặc cảm tội lỗi, ngày này qua ngày khác. Dĩ nhiên có một số anh chị em không may lỡ vướng vào cái tính người ta gọi là bối rối. Cho nên là hôm nay đi xưng tội, hôm sau lại đi xưng tội nữa, hôm sau lại đi xưng tội nữa. Với những cái trường hợp đó, riêng với cá nhân tôi chẳng hạn, mà tôi gặp thì tôi hỏi là thế cái tội này đã xưng chưa? Thưa cha, con xưng rồi. Đã xưng rồi, linh mục làm phép giải tội rồi. Thế thì có tin là Chúa tha cho mình không? Bảo dạ con tin. Bảo tin thế tại sao mà hôm nay lại đi xưng nữa? Bối rối. Thế thì tôi nói rất mạnh với người đó rằng thế thì hôm nay đã xưng tội và tôi ban phép giải tội thì phải xác tín rằng Chúa tha thứ cho mình. Giả như có bị cám dỗ là sợ chưa được tha thì cứ nhớ rằng ông cha Khảm xuống hỏa ngục thay, không có lo lắng gì. Thế là an tâm thôi. Chúa thì Chúa tha mà mình không tha cho mình. Dĩ nhiên là có một số tội mà người ta phân tích, người ta nói là chúng ta dễ rơi vào cái tâm trạng này. Ví dụ, xin lỗi các chị ở đây nhé, phá thai. Nhiều khi người mẹ suốt một đời mang một cái tâm trạng bị dằn vặt như vậy. Cái lúc mà mình hành động mình chưa ý thức đủ, mà rồi sau đó suốt cả cuộc đời cứ bị dằn vặt về cái hành động đấy. Thế thì chúng ta phải đủ xác tín rằng một khi Chúa đã tha thứ cho mình là Chúa muốn mở cho mình một cánh cửa đi về phía tương lai. Cái điều quan trọng là mình xây dựng một cuộc sống mới đẹp lòng Chúa, chứ không phải là mình cứ ở lại trong cái mặc cảm tội lỗi, làm cho mình mất bình an, cái cuộc sống mất niềm vui. Chúa đâu có hạnh phúc khi mà chúng ta không có niềm vui. Dĩ nhiên là một niềm vui đích thực. Ấy, đối với đời sống cá nhân của mỗi người, tôi nghĩ đến khía cạnh đó chia sẻ với các anh chị. Một khía cạnh thứ hai nữa là trong mối tương quan của chúng ta với người khác. Người khác ở đây rộng lắm. Nếu Chúa là Đấng luôn luôn mở một cánh cửa cho chúng ta đi về phía tương lai, thế thì một khi chúng ta tin vào Chúa, mình có bắt chước Chúa để mở cho anh chị em mình một cánh cửa đi về phía tương lai không? Hay là mình khóa chặt người ta trong một cái lỗi lầm nào đó, nó trở thành một định kiến không thể lay chuyển. Cứ mỗi lần nghĩ đến người đó là mình đóng đinh thật chặt cái người đó vào cái tội đó. Thằng cha đó nó là như thế, còn mẹ đó nó là như thế. Đấy, điều này thử suy nghĩ coi. Đấy, riêng tôi là tôi thấy khi mà liên kết cái câu chuyện người nữ ngoại tình này với cái bản văn ở trong sách Isaiah, là Chúa cho mình có được một cái suy nghĩ, một cái nhìn nó mới và nó quan trọng ở trong đời sống. Không dễ chút nào, phải không? Không dễ chút nào. Trong thực tế là chúng ta rất dễ khóa chặt người khác vào một quá khứ tội 3-4 đời chưa hết cơ mà.
Thực tế là vậy. Và ở đây ta mới thấy Thiên Chúa là một đấng hoàn toàn khác con người. Khi mà Ngài tha thứ cho mình, Ngài luôn luôn mở cho mình một cánh cửa. Ngài luôn luôn ban tặng cho mình một tương lai mới. Đấy là một điều mà các anh chị trong mùa chay thử suy nghĩ thêm coi. Và một điều khác nữa thì tôi đã nhắc trong một lớp cách đây có thể là 2-3 tuần. Đó là cái cuộc xuất hành này, thời Mô-xê này. Nhưng mà vào thời Isaiah loan báo một cuộc xuất hành mới. Và bây giờ đến thời của chúng ta đó, vẫn luôn luôn cần một cuộc xuất hành mới. Ngày xưa xuất hành đó là đi từ nô lệ đến tự do. Mà cái nô lệ của thời Mô-xê đó là nô lệ về mặt xã hội, về mặt kinh tế, về mặt chính trị. Và Thiên Chúa giải thoát để cho họ đến một miền đất tự do đó, là lúc bây giờ họ không còn phải làm nô lệ bên Ai Cập nữa, về mặt xã hội, về mặt kinh tế, mặt chính trị. Thế nhưng mà sau đó thì dân Israel lại vướng vào một thứ nô lệ khác. Ngày hôm nay cũng vậy, chúng ta vẫn bị ở trong một tình trạng mà tôi tạm gọi là nô lệ mới. Và mình cần một thứ tự do mới. Khi nào mà mình không có khả năng để làm chủ được bản năng của mình chỉ hành động theo cái bản năng, theo cái dục vọng, theo cái xu hướng chung của thời đại, thì đâu đã hẳn là mình có tự do. Chúa Giêsu chịu đóng đinh ở trên thập giá chính là con người tự do nhất. Tự do nhất. Và đồng thời là đấng ban tặng cho chúng ta tự do. Cái điều này nói ra người ta không có dễ lĩnh hội. Nó đòi chúng ta một chút kinh nghiệm ở trong đời sống thiêng liêng. Cái mà tôi gọi là tự do nội tâm á, nó đòi chúng ta đi sâu một chút vào trong đời sống thiêng liêng. Và có khi cũng đòi chúng ta phải có một cái tuổi đời nào đó, một cái giai đoạn kinh nghiệm nào đó, rồi mình mới khám phá ra được rằng mình không phải là người tự do. Rất nhiều hành động, rất nhiều lời nói của mình là nó được thúc đẩy do cái bản năng tự nhiên, do cái dục vọng, do sự thèm khát ở bên trong. Và mình chỉ tự do thực sự khi mà mình được giải thoát khỏi những dục vọng đó. Mình thực sự làm chủ được bản thân của mình. Nói thật ra thì chẳng ai trong chúng ta có thể làm chủ được bản thân của mình 100%. Tôi đọc có cuốn sách nào mà người ta nói là mỗi một người trong một ngày thì ít nhất là bị điên khoảng 15 phút. Điên khoảng 15 phút sợ còn ít. Thực sự vậy, không ai trong chúng ta mà có khả năng làm chủ tuyệt đối bản thân mình đâu. Có khi các anh chị chưa để ý đấy thôi. Bây giờ gợi cái ý tưởng ra về suy nghĩ thử xem nó có đúng không. Đặc biệt là những khi mà mình mệt mỏi trong người, mình nói những cái câu, mình có những thái độ mà buổi tối đêm về trước khi lên giường ngủ nhớ lại ta cảm thấy xấu hổ. Sao mình lại nói như thế nhỉ? Sao mình lại ứng xử với anh chị em của mình như thế nhỉ? Sao mình là linh mục mà lại có thể đối xử với người ta như thế nhỉ? Mình lấy làm xấu hổ. Mình không có làm chủ hoàn toàn được bản thân của mình. Và lúc đấy ta mới thấy là cái sự tự do nội tâm nó cần thiết. Và là một ơn mà Thiên Chúa ban cho chúng ta trong Đức Giêsu Kitô chịu đóng đinh.
nếu mà mình mở lòng ra để đón nhận. Đấy là nhân cái bản văn Isaiah mà có thể chúng ta nghe thấy thường lắm, nhưng tôi xin gợi một số suy nghĩ để các anh chị tập trung vào bản văn đó. Bây giờ nó thêm một bản văn nữa ở trong mùa chay mà chúng ta đã nghe đi nghe lại nhiều lần rồi. Cái này sang Isaiah đệ tam rồi, tức là chương 58. Gọi là mùa chay là bởi vì mình phải ăn chay mà. Nhưng mà hỏi rằng cái cách ăn chay nào nó đẹp lòng Chúa. Cho nên trong mùa chay là chắc chắn bản văn này anh chị em đã nghe nhiều lần. Dài lắm. Nhưng tôi chỉ mời cả lớp đọc từng câu thôi. Chương 58. Bây giờ chúng ta đọc câu 3 với lại câu 4. Chúng nói, chúng tôi ăn chay, sao Ngài không thấy? Chúng tôi hãm mình, sao Ngài chẳng hay? Này, ngày ăn chay, các ngươi vẫn lo kiếm lợi, vẫn áp bức mọi kẻ làm công cho mình. Này, các ngươi ăn chay để mà đôi co cãi vã, để nắm tay đánh đấm thật bạo tàn. Chính ngày các ngươi muốn ăn chay, để tiếng các ngươi kêu thấu trời cao thẳm, thì các ngươi lại ăn chay không đúng cách. Không đúng cách. Như vậy thì thế nào là ăn chay mới là đúng cách? Ở dưới câu 6 đó cho đến câu 7 chúng ta đọc thì sẽ thấy Isaiah trả lời. Cách ăn chay mà ta ưa thích chẳng phải là thế này sao? Mở xiềng xích bạo tàn, tháo gông cùm trói buộc, trả tự do cho người bị áp bức, đập tan mọi gông cùm. Chẳng phải là chia cơm cho người đói, rước vào nhà những người nghèo không nơi trú ngụ. Thấy ai mình trần thì cho áo che thân, không ngoảnh mặt làm ngơ trước người anh em cốt nhục. Isaiah phác họa cách ăn chay đích thực. Bây giờ mình không phải là người theo đạo Do Thái, ta là người Kitô hữu, và người ta đã từng đặt vấn đề với Chúa Giêsu Kitô: tại sao các môn đệ của ông không ăn chay? Thế thì hỏi rằng là người Kitô hữu, người môn đệ của Chúa Giêsu có ăn chay không? Có không? Có chứ. Mình có ăn chay chứ. Nhưng mà nói thật ra, nếu mà so với cái luật chay tịnh của nhiều tôn giáo khác á, thì là của ta là kỹ hay là sơ sơ? Sơ sơ quá. Gần gũi chúng ta là có anh em Phật giáo, có những người ăn chay trường. Đấy. Có người ăn chay trường. Rồi gần chúng ta nữa là có những anh em Hồi giáo, một năm đó thì họ ăn chay 1 tháng. Đấy, tháng Ramadan. Ăn 1 tháng nhá. Còn mình thì 1 năm ăn chay đúng 2 ngày. Những người đạo đức thời Chúa Giêsu thì họ ăn chay mỗi tuần 2 lần. Mình thì đúng 1 năm 2 lần. Thế thì sao mà bảo là kỹ được? Mà người ta ăn chay đó thì đúng là người ta kiêng khem dữ lắm. Ở bên đạo Hồi chẳng hạn, và cả những người đạo đức thời Chúa Giêsu cũng thế,
Ăn chay có nghĩa là người ta phải kiêng suốt từ 6 giờ sáng cho đến 6 giờ chiều, suốt từ khi mặt trời mọc cho đến khi mặt trời lặn. Và người ta không chỉ kiêng ăn mà cái gay go nhất là kiêng uống. Và các anh chị phải nhớ là ở vùng Trung Đông thì cái nóng nó như thế nào mà người ta chay tịnh được. Giỏi thật đấy chứ. Còn chúng mình thì một năm thì 2 lần. Nhưng mà mình cũng đâu có kiêng ăn từ khi mặt trời mọc đến khi mặt trời lặn đâu. Tôi vẫn được dạy từ bé là buổi sáng thì ăn một tí, buổi trưa thì thẳng cánh, buổi tối thì một tí lót dạ. Thì đâu có kiêng đâu. Còn nước thì thả dàn. Cho nên nếu mà nói đến cái sự kiện ăn chay thì quả thật đó là so với các tôn giáo khác thì người Công giáo mình ăn chay sơ sài lắm. Rồi mỗi một tuần có ngày thứ 6. Do hoàn cảnh của Việt Nam thời chiến tranh, lúc bấy giờ chúng ta không buộc phải kiêng thịt. Nhớ không? Các anh chị lớn tuổi đây không? Do hoàn cảnh của Việt Nam. Rồi sau năm 75 thì nói thật là không có thịt đâu mà kiêng. Nhưng mà đến bây giờ đó, đời sống kinh tế đã phát triển, mà nhiều khi thì mình vẫn quen thế, cho nên ngày thứ 6 mình đâu có kiêng thịt gì đâu. Thì đúng là giáo hội có khuyến khích mình là ngày thứ 6, ngày kỷ niệm Chúa chết trên thập giá, mỗi người chúng ta chọn một cái hy sinh nào đó, chứ không nhất thiết là phải kiêng thịt. Nhưng mà tôi không biết là anh chị em Công giáo có mấy ai nhớ được điều đó. Có à? Thế thì tốt lành quá. Bởi vì nhiều khi nó rõ ràng ra đó là kiêng thịt thì lại nhớ. Còn nói vào cái việc hy sinh chung chung thì lại rất khó. Nhưng không biết thế nào là hy sinh giờ. Cái hồi đi học ở bên kia đó, mình ở chung với hai ông cha người Mỹ, trong đó có một ông cha trẻ. Mà tôi rất lấy làm lạ cái điều này ở ngài linh mục Mỹ mà còn trẻ chứ. Nhiều khi chúng ta cứ có quan niệm là mấy ông cha Mỹ chắc là ăn chơi lắm. Không có đâu. Lắm ông đạo đức lắm. Trong năm đó là đối với người Mỹ thì cái chuyện uống rượu rất là bình thường. Cho nên là ngài uống rượu rất là thoải mái. Uống dăm 3 ly cũng không có ép phê gì. Nhưng mà cứ động vào mùa chay cái là tôi thấy ông kiêng hoàn toàn, chỉ uống nước lã mà thôi. Một cái gì rất là cụ thể. Linh mục thì hàng ngày phải đọc sách nguyện. Mà khi đọc sách nguyện đó thì là tôi thấy ông ấy luôn luôn thế này, là ông ra khỏi phòng của mình, hoặc là vào nhà thờ, hoặc là có khi mùa đông lạnh quá, ông chui vào trong cái xe hơi, ông mở máy cho máy hít nó nóng lên, ngồi đọc sách nguyện ở trong, chứ không ở trong phòng. Tức là đi tìm một cái không gian khác để cầu nguyện, chứ không ở lại trong cái nơi quá quen thuộc của mình, nơi mình ăn ngủ bình thường, mà đi tìm một cái không gian để cầu nguyện. Cũng độc đáo lắm chứ. Một giáo dân khác tôi thấy quanh năm là uống bia thay nước. Uống bia thay nước. Nhưng mà cứ động đến mùa chay là từ đầu cho đến cuối chỉ nước lã mà thôi, không có một giọt bia nào. Thế mới giỏi chứ. Tức là họ có những quyết tâm rất là cụ thể. Họ sống sự chay tịnh mà giáo hội mời gọi. Gợi ý điểm này để chúng ta cũng không nên coi thường quá cái việc chay tịnh. Dĩ nhiên là mình không nên quá chú trọng đến hình thức, nhưng mà trong mùa chay mình có một sự hy sinh cụ thể. Mọi khi là 3 ly cà phê một ngày, rồi 1 ly thôi, ví dụ vậy. Mà hy sinh đấy chứ. Nhưng mà điều muốn nói ở đây đó là ý nghĩa. Ý nghĩa chay tịnh đối với người môn đệ Chúa Giêsu.
Tôi không biết là các anh chị có nghe cái điều này chưa, nhưng mà riêng tôi là tôi vẫn tâm niệm thế này. Đối với chúng ta là Kitô hữu đó, thì chay tịnh là một cách để dẫn chúng ta vào mầu nhiệm hủy mình ra không của Chúa Giêsu. Đức Giêsu Kitô phận là Thiên Chúa, nhưng người đã không đòi cho mình được ngang hàng với Thiên Chúa, mà trái lại người đã hủy mình ra không. Hay là nói bằng từ ngữ của Tin Mừng là sự từ bỏ. Ai muốn theo tôi thì phải từ bỏ chính mình, vác thập giá hàng ngày mà theo tôi. Thì tôi vẫn nghĩ là chay tịnh là một cách để giúp cho chúng ta được dẫn vào trong mầu nhiệm hủy mình ra không của Chúa, để tập sống với tinh thần từ bỏ của Chúa. Chứ nó không chỉ là nghi thức ở bên ngoài. Người ta nói đạo Kitô là đạo bác ái với đạo yêu thương thì đúng rồi. Nhưng mà làm thế nào để có thể yêu thương nếu cái tôi của mình nó lớn quá? Đấy là vấn đề. Các anh chị quan sát một cái ly nước nhé. Một cái ly nước mà nó đầy ứ đến miệng rồi, thì ta có đổ nước vào nó cũng chỉ chảy ra ngoài. Một cái ly mà nó muốn đón nhận một dòng nước đó, thì phải có điều kiện là cái ly đó nó trống, nó rỗng, thì mới có thể đón nhận được dòng nước. Mình nhấn mạnh đến bác ái và yêu thương, nhưng mà làm sao có thể bác ái và yêu thương được khi cái tôi của mình nó lớn đến như thế? Cho nên chay tịnh á, là một cách để dẫn chúng ta vào trong mầu nhiệm hủy mình ra không của Chúa, là một cách để mình tập sống sự từ bỏ. Và chỉ khi đó mình mới có thể mở ra với Thiên Chúa và với anh em trong tình thương. Cho nên gắn với chay tịnh đối với người Công giáo là cầu nguyện này và làm việc bác ái. Bao giờ cũng đi song hành với nhau. Các tôn giáo khác có thể người ta ăn chay, người ta lại có một ý nghĩa khác. Còn chúng ta ăn chay đó là để tham dự vào mầu nhiệm thập giá của Chúa Giêsu, mà mầu nhiệm thập giá chính là mầu nhiệm hủy mình ra không, là mầu nhiệm yêu thương. Chứ còn nếu mà mình ăn chay theo kiểu là mình tính toán là ở trong suốt đời này là mỗi năm mình ăn chay bao nhiêu ngày, rồi mình sống ở trên thế gian này bao nhiêu năm, mình chết mình lên thiên đàng trình với Chúa là bây giờ Chúa tính sổ đi, đây này bao nhiêu ngày đây này con ăn chay, Chúa liệu mà trả công. Thế thì không ổn rồi, không phải là ăn chay theo tinh thần của Chúa Kitô rồi. Thế cho nên trong mùa chay mà ta đọc cái đoạn của Isaiah nói về cách ăn chay đẹp lòng Thiên Chúa, là một lời nhắc nhớ rất là cụ thể. Và cuối cùng, cái điều mà hình như ít ai nói tới mà Isaiah thì nhắc chúng ta, đó là chiều kích xã hội. Chiều kích xã hội của việc ăn chay. Isaiah kết án này, các ngươi ăn chay để mà đôi co mà cãi vã này. Các ngươi ăn chay mà áp bức mọi kẻ làm công cho mình. Ăn chay như thế mà đòi Chúa nghe. Cho nên nó có một cái chiều kích xã hội của việc ăn chay. Ăn chay không phải chỉ là nhịn một miếng ăn, mà ăn chay còn phải là góp phần để xây dựng một xã hội công bằng, một xã hội huynh đệ. Và hình như là chúng ta cũng ít quan tâm đến điều này. Việc ăn chay của mình nó mang tính cá nhân giữa mình với Chúa nhiều hơn, chứ nó không nằm ở trong tương quan của mình với tha nhân. Nhất là những tha nhân vô danh,
Tôi không biết diễn tả làm sao. Tôi lấy một ví dụ cái này nhé. Bây giờ các anh chị có 5.000, các anh chị gặp kẻ khó, các anh chị cho 1.000, thì rõ ràng các anh chị thấy là tôi đang làm việc bác ái. Đấy, rõ ràng thấy như vậy. Nhưng mà có bao giờ chúng ta nghĩ được rằng bây giờ tôi đang chạy xe ở trên đường mà gặp đèn đỏ tôi ngừng đúng chỗ, đấy là tôi bác ái? Đấy là vấn đề. Chiều kích xã hội nó nằm ở đấy. Mình không có cảm thấy đó là bác ái, bởi vì mình có trực tiếp bỏ tiền ra cho ai đâu. Nhưng mà thực sự đấy là bác ái, đấy là công bằng đối với những tha nhân vô danh trong xã hội. Bây giờ ai cũng giữ được như vậy thì thành phố Sài Gòn này sẽ đỡ bao nhiêu tai nạn, thành phố Sài Gòn sẽ đỡ bao nhiêu chuyện kẹt xe. Công bằng và bác ái nó hàm ở trong những cái gì rất nhỏ, nhưng mà mình lại không thấy được, bởi vì đó là những tha nhân vô danh, chứ không phải là con người mà mình thấy trước mắt. Cho nên cái gợi ý của Isaiah mời chúng ta suy nghĩ lại coi cái chiều kích xã hội của việc chay tịnh, của đức yêu thương, của đức bác ái đó. Mà trong thế giới được gọi là toàn cầu hóa ngày nay thì mình càng cần phải quan tâm hơn chứ. Thế thì đã hết giờ rồi. Tuần tới đó, tuần vừa rồi là các anh chị đọc chương nào? Đọc hết Isaiah rồi. Oanh liệt nhỉ. Thế tôi đề nghị như thế này được không? Dù đã đọc hết Isaiah, nhưng mà tập trung vào một vài điểm ở chương 66 đó, sấm ngôn về đền thờ đó, rồi ở dưới là diễn từ cánh chung đó. Không cần đọc nhiều, nhưng mà cả lớp đọc ở chương 66 đó. Rồi tuần sau khi chúng ta gặp nhau, tập trung vào cái chương 66 đó, chia sẻ với nhau. Rồi giờ thứ hai đó thì như tôi đã nói với các anh chị từ đầu, tôi sẽ dành để tôi phân tích các bản văn thánh kinh Cựu Ước mà giáo hội chọn để đọc ở trong đêm vọng phục sinh, để giúp cho chúng ta chuẩn bị vào tuần thánh nha. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.